Xin chào các bạn của kênh Thế giới hôm nay. Võ thuật Trung Quốc từ lâu đã tạo được danh tiếng của mình qua nhiều bộ phim điện ảnh và truyền hình. Nhiều diễn viên điện ảnh nổi tiếng thế giới xuất thân từ các môn phái võ thuật của Trung Quốc, càng giúp cho võ thuật Trung Quốc được nhiều người biết đến hơn. Thậm chí, nhiều người còn ví Trung Quốc là cái nôi của võ học. Tuy nhiên, sức mạnh thực sự của võ thuật Trung Quốc đã bị người hâm mộ trên toàn thế giới đặt ra một câu hỏi lớn. Khi có không ít các võ sư nổi tiếng lần lượt bị hạ gục một cách nhanh chóng trong vòng một nốt nhạc, và thực hư của vấn đề này như thế nào? Các bạn hãy cùng chúng tôi xem video về 7 trận thua knockout siêu nhanh của võ cổ truyền Trung Quốc. Bảy. Truyền nhân Lý Tiểu Long thua Huyền Vũ 6 giây. Nếu chứng kiến được trận đấu giữa bạn xa của Lý Tiểu Long, võ sư Đàm Long, phái Vịnh Xuân với nhà vô địch tán thủ bất khả chiến bại Lý Huyền Vũ, có lẽ các bạn sẽ phải tiếc nuối khi chẳng xem được gì mà trận đấu đã kết thúc mất rồi. Đây có thể xem là cuộc tỷ thí ngắn nhất trong lịch sử võ thuật chỉ với 6 giây ngắn ngủi. Đàm Long đã bị đánh gục bởi hai đòn cước của Lý Huyền Vũ. Dù rằng trước đó, bạn xa của Lý Tiểu Long đã vô cùng tự tin khi lên đài, nhưng đi hối hả về hối hận, võ sĩ phái Vịnh Xuân, truyền quyền đạo Đàm Long đã để thua chóng vánh nhà vô địch tán thủ. Sự kiện này làm xôn xao dư luận Trung Quốc. Thêm một lần nữa, một nhân vật võ cổ truyền ở quốc gia đông dân nhất thế giới lại trở thành nạn nhân khi đối đầu với một võ sĩ hiện đại. Sáu. Từ Hiệu Đông đánh bại cao thủ điểm huyệt Lạ Cương 47 giây. Kể từ khi đưa ra lời thách thức có phần ngông cuồng với giới võ thuật Trung Quốc, Từ Hiệu Đông đã nhanh chóng trở thành hiện tượng khi dễ dàng đánh bại hàng loạt cao thủ có tiếng trong nước, từ Thái Cực Ngụy Lôi cho đến gần đây nhất là đệ tử Diệp Vấn, Vịnh Xuân Lạ Cương. Họ Từ cũng chỉ mất có 47 giây để kết thúc trận đấu. Dù trước thời điểm thường đài thì võ sư Vịnh Xuân còn khẳng định rằng ông có 5 điểm mạnh vượt trội để hạ knockout tay đấm MMA. Tuy nhiên, ngay khi bắt đầu trận đấu, Từ Hiệu Đông đã lao vào như thể muốn ăn tươi nuốt sống Lạ Cương. Cao thủ Vịnh Xuân gần như bị động chịu trận. Anh không thể ra một đòn thế nào đặc trưng của Vịnh Xuân. Thậm chí, họ Từ còn đấm cho Lạ Cương bè bét máu. Và chỉ sau 47 giây, gã điên Từ Hiệu Đông đã đốn hạ Lạ Cương bằng một kết quả rất trong vánh và đường buông trên nền võ thuật cổ truyền Trung Hoa. Năm. Kung Fu Master có thể hình vượt trội như Nam Phan, MMA hạ knockout. Người Trung Quốc luôn tự hào về tuyệt đỉnh Kung Fu của mình mà quên rằng núi cao còn có núi khác cao hơn. Chính vì điều này mà một võ sư Kung Fu đã phải nếm tra đánh khi thách thức tay đấm MMA Nam Phan trong một trận đấu công khai. Chỉ ưu thế về ngoại hình và trọng lượng, võ sư Kung Fu này dường như rất tự tin vào bản lĩnh của mình nên không dùng cả gang thi đấu vì cho rằng nó sẽ làm đòn đánh của anh chậm lại. Ngay hiệp đầu tiên, vì võ sư Kung Fu này đã lấn lướt Nam Phan, nhưng thực tế số đòn đấm trúng và gây nguy hiểm không nhiều. Chỉ có một chiến thuật duy nhất là lao vào bơi sải. Do hiệp đầu dùng quá nhiều sức nên ở đầu hiệp 2 có thể thấy rõ vì võ sư này không còn khả năng ra đòn. Bất ngờ, Nam Phan phản công và trả một cú móc khiến võ sư ngã gục trên sàn đấu. Mặc dù đã cố gắng đứng dậy tiếp tục thi đấu, nhưng chỉ với một cú móc trái dứt điểm, Nam Phan đã kết thúc cuộc so gan chỉ trong hơn một hiệp đấu. 4. Từ Hiệu Đông với Điền Giả. Không cần phải bàn cãi với độ hot của cái tên Từ Hiệu Đông, ngôi sao võ thuật MMA, người vẫn hoen hoang với sứ mệnh lập tẩy những võ sĩ Kung Fu giỏi của Trung Quốc. Và đầu năm 2019, người hâm mộ võ thuật tiếp tục được thưởng thức màn bắt mẹ Kung Fu giỏi của cuồng nhân làng võ Từ Hiệu Đông sau khi anh đánh bại võ sư truyền thống tên Điền Giả tại giải đấu mang tên Tinh Hoa các tay đấm thế giới Dũng sĩ cuối cùng được tổ chức tại võ đài Lam Phường, tỉnh Hồ Bắc. Chỉ mất chưa đầy 2 hiệp, Từ Hiệu Đông đã hạ gục Điền Giả, người khoe khoang đã khổ luyện được các tuyệt chiêu như Thiết Ngưu Trửu, Khiếu Tây Thép và Lý Hợp Thoái, bước chân nhanh. Tuy đa số cư dân mạng và những người yêu thích võ thuật đều không mấy bất ngờ về kết quả của trận đấu, nhưng nhiều người than thở rằng đến bao giờ mới thực sự có một cao thủ thực sự để dạy cho Từ Hiệu Đông biết sự lợi hại của võ thuật Trung Hoa đây.
3. Cao thủ Túy Quyền bị kickboxing đánh bại. Bạn nào là fan của những bộ phim kiếm hiệp Trung Quốc sẽ không xa lạ với môn võ này. Túy Quyền là môn võ mô phỏng hình ảnh của những người say xỉn, từng nhận được sự chú ý qua những nhân vật như Võ Tòng, Tô Khắc Nhi trong các tiểu thuyết kiếm hiệp nổi tiếng. Trên phim ảnh, môn Túy Quyền cũng được những diễn viên như Jackie Chan, Jet Li thi triển ở trạng thái xe bí tỉ, Mark Lauder, điều bộ thì liêu xiêu như tránh né, cũng như ra đòn cực kỳ chuẩn xác. Tuy nhiên, các bạn có tin một người say có thể đánh võ hay không? Nếu các bạn không tin thì những người khác cũng vậy. Nhiều người vẫn luôn nghi ngờ tính thực dụng của môn võ này khi bước lên sàn đấu. Và video này đã mô tả rõ ràng sự thật. Một võ sư ở Trung Quốc đã trả tiền cho một tay đấm kickboxing thượng đài để thể hiện khả năng túy quyền của mình. Dù vậy, sau vài pha ra đòn say xỉn và bị đối thủ dồn vào góc võ đài, chỉ với 2 đòn đá, cao thủ túy quyền đã bị hạ gục. Hai, Từ Hiệu Đông với Ngụy Lôi. Từ Hiệu Đông vốn là cái tên khiến những người hâm mộ võ thuật truyền thống Trung Quốc ghét cay ghét đánh. Từ khi gây tranh cãi vào năm 2017, khi tuyên bố võ thuật truyền thống chỉ là trò lừa bịp và anh sẽ vạch mặt tất cả những cao thủ dỏm của võ thuật cổ truyền. Và Ngụy Lôi, một cao thủ Thái Cực từng được đài truyền hình ở Trung Quốc miêu tả là cao thủ võ thuật vĩ đại nhất Trung Quốc, đã được Từ Hiệu Đông nghĩ tới với quyết tâm vạch trần các cao thủ võ truyền thống. Trận đấu giữa Ngụy Lôi và Từ Hiệu Đông diễn ra vào năm 2017. Lúc này, nhiều người kỳ vọng Ngụy Lôi sẽ dạy cho gã phách lối họ Từ kia một bài học. Thế nhưng, mọi chuyện diễn ra khác hẳn. Từ Hiệu Đông với kỹ năng MMA của mình nhanh chóng ra đòn áp đảo và chỉ mất 20 giây. Cao thủ Thái Cực đã nằm bẹp dưới sàn. Lại một lần nữa võ thuật cổ truyền Trung Quốc làm thất vọng nhiều người hâm mộ. Và những gì chúng ta thấy trên phim khác xa với thực tế các bạn nhỉ? Một, Từ Hiệu Đông với Đinh Hạo. Sau khi hạ gục Ngụy Lôi, vào năm 2018, Từ Hiệu Đông tiếp tục đối đầu với Đinh Hạo, người được biết đến là nhà vô địch Vịnh Xuân Quyền, đồng thời là đệ tử đời thứ 4 của Diệp Vấn. Đinh Hạo khởi đầu cuộc đấu với hàng loạt cú đấm vào đầu Từ Hiệu Đông. Tuy nhiên, những cú ra đòn của cao thủ Vịnh Xuân Quyền dường như thiếu sức nặng và gần như không gây tổn thương cho đối thủ. Ngược lại, sau màn dạo đầu có phần lép vế, Từ Hiệu Đông bắt đầu đáp trả. Võ sĩ MMA sử dụng ưu thế tuyệt đối về thể hình, thể lực để đàn áp đối thủ, tấn công quyết liệt bằng những cú đấm và đá dồn dập khiến Đinh Hạo có đến 6 lần ngã quỵ xuống sàn, chảy máu mũi và một lần phải nhờ đến sự chăm sóc của nhân viên y tế. Trận đấu kết thúc một cách chóng vánh chỉ sau hơn 1 phút, với phần thắng nghiêng về tay đấm MMA. Video đến đây là hết rồi. Sau khi xem nội dung hôm nay, bạn nghĩ sao về võ cổ truyền của Trung Quốc? Hãy comment ý kiến của bạn bên dưới cho mọi người biết nhé. Nếu thích video, hãy like và share để cho mọi người cùng xem. Các bạn đừng quên follow kênh để chúng tôi có thể gửi đến các bạn những video mới nhất, hấp dẫn nhất của thế giới hôm nay. Xin chào và hẹn gặp lại!